Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 11, mưa đỏ bay. Muộn rồi. Họ đều đã muộn rồi, lão mù đang đung đưa trên không tự như một lá cờ bay lộng, giống như hồn ma, cũng giống như thần tiên đương nhiên, lão không phải hồn ma, cũng chẳng phải thần tiên, lão đang đứng cheo leo trên một sợi dây thừng dài và mảnh, một đầu buộc vào khối đá thái hồ cao 2 trượng 1 thước ở bên phải Phương Vị Tốn, còn đầu kia quấn quanh cây cột hành lang. Phần cuối của đầu dây thừng buộc quanh khối đá thái hồ có hình một con thiêu thân, sau khi vòng một vòng quanh khối đá, thì bám sát vào bề mặt đá phi Nga sách. Bình bộ Thanh Vân Túng con người giờ đây đang đứng trên sợi dây thừng kia mới chính là Tây Bắc Tặc Vương thực thụ, còn cách khối đá thái hồ vài bước chân. Đột nhiên, từ bên trái Phương Vị Càng, một tấm lưới bung ra chụp về phía lão mù. Đó là một tấm lưới được làm từ những sợi thép mảnh và mềm, một tấm lưới găm đầy những mũi dao sắc nhọn, một tấm lưới dảo long có thể vặn nát cả một con dao long đầy mình vậy cứng, những mũi dao trên tấm lưới loảng xoảng liên hồi. Mạng sống của lão mù sắp nguy, trong khoảnh khắc lão cứ ngỡ đến khi giẫm chân lên khối đá thái hồ mới bị tấn công, nào ngờ chiêu lại xuất hiện sớm hơn, thì ra đối thủ đã đặt nút này dịch về phía trước. Có lẽ do lần trước đã để lọt cho lão và Lỗ Thịnh Hiếu một con đường sống, nên đối thủ đã phát hiện ra rằng có một số người sẽ bất chấp cả tính mạng để tìm cách đánh dấu, bởi vậy nút lẫy đã phát động sớm hơn, không để họ có cơ hội tiến lại gần tấm lưới đã chụp đến nơi. Lão mù đột nhiên bước hụt một bước, cả người rơi thẳng xuống phía dưới. Khi toàn bộ cơ thể của lão đã ở bên dưới phi Nga sách, lão lập tức đưa bàn tay trái túm chặt sợi dây, giữ thân người lại. Sợi dây thường dường như có khả năng đàn hồi, dưới sức kéo của cả cơ thể lão, lập tức bị lôi xuống dưới tạo thành một góc vuông. Tấm lưới bay sát qua phía trên sợi dây thừng, không chạm vào người lão, cũng không chạm vào phi Nga sách. Sau khi lực kéo xuống đã tiêu tán, sợi dây thừng lại bật trở lên trên nhờ vào lực đàn hồi, lão mù lại tung người lên, đứng trên sợi dây. Vừa đứng vững, lão lập tức chạy nhanh về phía trước 2 bước. Cùng lúc đó, từ bên trái Phương Vị Càng, lại đột ngột xuất hiện một tấm lưới bay về phía lão. Lần này, lão nghe thấy rõ ràng hơn, song phản ứng của lão lại chậm hơn lần trước rất nhiều. Lão không ngờ vẫn còn tấm lưới nữa, lại càng không thể ngờ tấm lưới thứ hai vẫn bay ra từ cùng một phương vị với tấm lưới thứ bên trái Phương Vị Càng. Lão chỉ còn biết nhảy vọt lên cao, rất cao, giống hệt như một con chim ưng, nhưng lão không nhảy về phía sau, dường như lão không hề có ý định né tránh tấm lưới, mà lão nhảy bổ về phía nó. Khi lão nhảy lên, cây gậy trong tay lão cũng đồng thời quét mạnh, bổ ra một luồng gió đen đập thẳng vào tấm lưới dảo long, tiếng những mũi dao kim loại va vào nhau nghe chát chúa. Tấm lưới thép đổi hướng rồi rơi xuống dưới chân lão mù, chớp mắt đã cuốn chặt lấy phi Nga sách. Chỉ cảm thấy bên ngoài tấm lưới có lực kéo, giật mạnh một cái, phi Nga sách lập tức bị xoắn dứt. Lão mù nhờ vào lực đập của cây gậy, cả người bật lên cao đến hơn 1 thước, lại nhân theo sức đẩy ngang của tấm lưới dảo long, khiến cơ thể lão khác nào một con chim ưng lao xuống vồ mồi, nhẹ nhàng bay vụt về phía khối đá thái hồ nằm chết tại Phương Vị Khảm. Nhưng lão không thể đặt chân xuống khối đá, bởi vì dư lực từ cú đập đã hết, lực đẩy ngang từ tấm lưới dảo long cũng không đủ, lão chỉ có thể cố gắng đặt được bàn chân phải lên mé bên của khối đá. Lúc này, công phu Bình bộ Thanh Vân Túng của lão mù đã được thi triển một cách triệt để, chỉ thấy bàn chân phải của lão không giẫm xuống mà đá một cái, cú đá đã khiến cơ thể lão xoay ngang bay về phía khối đá thái hồ cao 1 trượng 2 tại Phương Vị Tốn. Lão biết sức mình không thể nhảy lên trên khối đá thái hồ trước mặt, bởi vậy lão muốn lợi dụng độ chênh giữa khối đá cao trượng 7 tại Phương Khảm và khối đá cao trượng 2 tại Phương Tốn để leo lên một khối đá thái hồ khác. Một người mù vẫn có thể định vị một cách chuẩn xác như vậy trong lúc đang nhào lộn trên không, quả thực là ngoài sức tưởng tượng nhưng thật đáng kinh ngạc. Từ bên trái Phương Vị Càng lại thình lình xuất hiện tấm lưới thứ 3, cùng một khảm diện lại có đến 3 nút lẫy. Mà không chừng còn có đến 4, 5 nút nữa, cách bố trí khảm diện này thật không phù hợp với lẽ thường. Phương Vị Tốn còn gần với mé trái của Phương Vị Càng hơn nữa, tiếng loảng xoảng từ tấm lưới đang chụp tới nghe càng chói tai. Lão mù đã không còn cách nào để né tránh. Thứ nhất là do lão không thể ngờ rằng vẫn còn một tấm lưới nữa, cho dù có cũng không thể vẫn ở bên trái Phương Càng. Thứ hai là do lúc này, lão thực sự đã không còn chút dư lực, đặc biệt là đối với bên trái Phương Càng, lão đã hoàn toàn bỏ ngỏ. Đã không còn cách nào để né tránh tấm lưới đang chụp tới, ngay cả cây gậy đang vụt xuống dưới, lão cũng không kịp thu lại. Đúng vào lúc bàn chân lão vừa chạm xuống khối đá, một tiếng rú khủng khiếp vang lên trong không trung, bật ra một cơn mưa màu đỏ, những tia máu đỏ tươi bắn tung tóe trên khối đá thái hồ gai góc như một chùm pháo hoa rực rỡ. Lão mù bị chiếc lưới cuốn chặt thành một khối, sau rơi tõng xuống dưới hồ nước. Trong chốc lát, nước bắn lên tung tóe, sóng trào thành đợt, mặt hồ tối thẳm nhô lên xuống giống như một tấm nhiễu đen khổng lồ đang sóng sánh. Lão mù vẫn chưa chết, lão vẫn đang gào rú và giãy giụa. Hồ nước không sâu, bởi vậy theo bản năng, lão cố vùng đứng dậy. Lão không muốn bị chết ngạt trong nước. Sóng vẫn chưa lặn, mặt hồ lại nổi lên vô số gợn sóng lăn tăn, giống như những nếp gợn uốn lượn trên mặt tấm nhiễu, bủa vây, bao bọc lấy lão mù. Những tiếng gào rú của lão lúc một thê thảm, giãy giụa cũng càng kịch liệt hơn. Dưới nước có thứ gì chăng? Đúng vậy, dưới nước chắc chắn là có thứ gì đó. Hơn nữa,
Chúng đang tấn công lão mù, tấn công một kẻ mù lòa đang bị trói chặt trong tấm lưới thép chi chiết dao nhọn. Ba người đứng sững trong hành lang, chết lặng trước cảnh tượng đang diễn ra trước mắt. Những tiếng gào rú thê thảm của lão mù cũng giống như cánh tay xương sẩu với những chiếc móng nhọn hoắt của lão, đang siết chặt lấy trái tim họ, không ngừng giằng kéo xuống dưới, khiến cho trái tim họ đau xé. Lồng ngực trống rỗng. Quỷ Nhãn Tam đã kịp phản ứng, hắn vung tay giật thiên thần phi trảo đang găm trên cột xuống, một bước nhảy phắt lên mặt lan can, chuẩn bị chạy ra cứu lão mù. Lỗ Thịnh Hiếu cũng đã kịp phản ứng, vung tay ôm chặt lấy Quỷ Nhãn Tam, nhưng kỳ thực, người có phản ứng đầu tiên chính là Lỗ Nhất Khí. Cậu chưa bao giờ nghe thấy tiếng kêu gào nào thảm thiết nhường kia, cũng chưa từng nhìn cảnh tượng một người sắp chết giãy giụa vô vọng đến vậy, nhưng giây phút khiếp đảm nhanh chóng qua đi, cậu bỗng trở nên bình tĩnh đến kỳ lạ, trí não của cậu tỉnh táo hơn bao giờ hết. Cậu biết rõ mình cần phải làm gì và có thể làm được gì. Cậu móc từ trong túi vải thô ra trái lựu đạn trứng vịt, rút chốt, rồi quăng về phía lão mù. Khi quăng trái lựu đạn ra, cậu đột nhiên cảm thấy không đành lòng, chỉ hơi ngập ngừng một chút, trái lựu đạn đã bay chệch hướng, rơi xuống vị trí cách lão mù khá xa. Một tiếng nổ lớn vang rền, sức công phá của trái lựu đạn lớn hơn nhiều so với tưởng tượng, bọt nước tung tóe như mưa, phun lên cao rồi rào rào rơi xuống. Một hồi lâu sau, mặt hồ mới dần dần im ắng trở lại. Quỷ Nhãn Tam bắn ra một que diêm đang cháy. Vào khoảnh khắc que diêm sắp rơi xuống mặt hồ, họ đã kịp nhìn thấy một vệt đỏ bầm trong nước khối đá Thái Hồ ở phương chấn cách quá xa. Lỗ Thịnh Hiếu không thể nhìn thấy vệt máu in trên đó, ông đã già rồi, lại đang bị nội thương, còn Lỗ Nhất Khí chỉ nhận ra được một vài đốm đen sẫm khác hẳn với màu đá. Chỉ có Quỷ Nhãn Tam đã từng luyện qua Tự Dạ Nhãn nên nhìn thấy rất rõ. Hắn thấy những vệt máu đỏ tươi bắn đầy trên khối đá, chảy thành những đường ngoằn ngoèo, chảy thành những vòng cung uốn lượn, thành những vệt sắc nhọn tung tóe khắp bốn phía, giống như hoa cúc, giống như hoa hồng, giống như hoa mai, rực rỡ và diễm lệ xiết bao. Nhưng liệu có ai tin được rằng vẻ đẹp đó đã rời rụng khỏi cành, đã chìm trong bùn đất? Một bầu hào khí tình trung nghĩa bỗng hóa rập trời mưa đỏ bay. Quỷ Nhãn Tam giật lùi về phía sau một bước, để chừa một khoảng trống phía trước, hướng về phía Phương Tốn trong hồ. Gây bịch một tiếng, quỳ sụp xuống, dập đầu liền 3 cái, trong miệng bật ra một câu ngắn ngủi mà đầy cảm khái: "Ông Hạ, ông thật anh hùng." Sau đó đứng dậy, nhấc chiếc hòm gỗ của Lỗ Thịnh Hiếu lên lưng, nhìn Lỗ Nhất Khí, hỏi khẽ: "Đi chứ?" "Đi." Lỗ Nhất Khí quả quyết, rồi dìu Lỗ Thịnh Hiếu dậy, tiếp tục bước vào Điên Phốc Đạo đã không còn là Điên Phốc Đạo. "Đi, chắc chắn là phải đi rồi, nhưng phải đi thế nào đây? Con đường dưới chân không phải muốn đi là có thể đi qua được." Lỗ Nhất Khí không nói phải đi như thế nào, Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam cũng không hỏi, song từ giọng nói quả quyết của Lỗ Nhất Khí, thì khảm diện Điên Phốc Đạo này hẳn không còn gì đáng ngại nữa. Lỗ Nhất Khí thực sự đã hiểu ra. Khi nãy, lão mù đã dặn họ đứng sát vách tường, cậu đã có được sự gợi ý từ trong đó. Trong Nghề Độn Giáp Bí Lục có một chương Kỳ Túc Chướng đã viết rằng, với những khảm diện tương tự như kiểu Điên Phốc Đạo này, có thể bố trí thành một đường đơn lẻ, cũng có thể bố trí trên toàn bộ bề mặt. Bố trí trên toàn bộ bề mặt thường là ở những nơi có diện tích lớn, tức là thiết kế rất nhiều đường đơn lẻ đang xen vào nhau, nút nọ chồng lên nút kia, trái phải liên hoàn, trước sau giao hoán, cứ thế nối liền tới. Các khảm diện khác ở hai bên và phía trước, phía sau, như vậy sẽ phát huy được uy lực lớn hơn. Tuy nhiên, dù là đường đơn lẻ hay toàn bộ bề mặt, thì chúng đều phải có đường biên. Khảm Tử gia gọi đó là khảm diên, vì nếu không có đường biên, thì nút lẫy ở mép ngoài cùng sẽ không thể bố trí được. Nhưng khảm diên đa phần rất hẹp hoặc rộng hẹp không đều, có chỗ đủ để đặt chân, có chỗ không thể đặt chân xuống được. Cũng có khi khảm diên chỉ là những điểm đặt chân, lại bố trí không theo quy tắc. Như vậy, sẽ khiến cho những người muốn men theo đường biên để vượt khảm diện, hoặc là không có chỗ để đặt chân, hoặc là sẽ giẫm trúng vào khảm diện ở hai bên. Trước tác của Hoàng Kỳ Nhuệ, người Tương Bắc vào cuối triều Nguyên. Hoàng Kỳ Nhuệ là một đại gia về kỳ môn độn giáp, chuyên nghiên cứu về bố trí cạm bẫy, từng bố trí khi bách bộ không nhân nhai, ở phố không người trăm bước, không ai phá được. Sau khi 70 tuổi, ông không còn xuất hiện trong giang hồ, chỉ chuyên tâm viết sách, dốc hết các kỹ nghệ và trải nghiệm trong suốt cuộc đời để viết nên cuốn Độn Giáp Bí Lục. Một chương trong Độn Giáp Bí Lục nghiên cứu về quy luật và phản ứng của bước chân con người và động vật khi di chuyển, và kỹ pháp thiết kế cạm bẫy căn cứ vào đó. Trong một hành lang chật hẹp như thế này, chỉ có thể bố trí theo kiểu một đường đơn lẻ. Hơn nữa, một bên hành lang lại là vách tường, trong bố trí Khám Tử gọi nó là cương diện. Do đó, Điên Phốc Đạo ở đây có lẽ sẽ có một đường khảm diên không thể bố trí tới được, bởi vì có cương diện, nên chắc chắn nó sẽ liền một dải chứ không phải là từng điểm, hơn nữa rất có thể còn rộng hơn một chút so với khảm diên bình thường. Nếu không khảm diện sẽ không thể bố trí được, đường sống cũng không thể đi được. Mặt khác, nếu theo bộ pháp thông thường của đường sống, sẽ có bước chân phải dẫm lên vách tường, thậm chí là ở ngoài tường. Lỗ Nhất Khí không đi theo bộ pháp của đường sống, mà cậu đi vào đường biên của khảm diện, dẫu rằng sẽ có chỗ rộng hẹp khác nhau, song khảm diên của cương diện chỉ cần thận trọng một chút,
vẫn có thể đặt chân xuống được. Lỗ Nhất Khí dán người sát vào vách tường, xoay ngang người mà từ từ di chuyển, giống như cua bò di chuyển ngang một cách thận trọng trên đường biên nhỏ hẹp, quả thực không thể nhanh được lần này, Lỗ Nhất Khí đi đầu tiên, một phần là vì cậu có đủ khả năng và dũng cảm, phần nữa là vì bác cậu và Quỷ Nhãn Tam chắc chắn cũng muốn cậu đi trước. Cậu thầm nghĩ, có lẽ họ cảm thấy cậu có trực giác siêu việt, trên người lại có y vần khí thần thánh, nên đi trước mở đường là an toàn nhất. Quỷ Nhãn Tam đi sau cùng, cứ bước 2 bước lại ngẩng đầu nhìn khối đá Thái Hồ, quan sát xem những cánh hoa vẽ bằng máu tươi kia chuyển động và đổi hướng ra sao. Lỗ Nhất Khí không đi thẳng, mà mỗi khi bước tới bước thứ 3 cậu đều dừng lại một lát, lưng dán chặt vào tượng, đá mạnh bàn chân, dùng gót chân đạp gãy viên gạch xanh nhô lên trên mặt đường. Những viên gạch xanh này tuy nhỏ và ngắn, song rất cứng, có viên phải đạp liền mấy cái mới vỡ. Cậu muốn chừa lại một đường lui nếu còn có cơ hội quay trở ra, sẽ có thể mau chóng thoát khỏi hành lang yến quy. Họ đã đi được 6-7 bước, Lỗ Nhất Khí cúi xuống nhặt lấy chiếc đèn khí tử phong đang nằm trên mặt đất. Đèn vẫn chưa tắt, sau khi nhấc lên trên tay, ngọn đèn soi tỏ một khoảng khá rộng trong hành lang. Tắt đèn đi, nếu không chúng ta sẽ bị lộ hết, không biết chừng nhất cử nhất động của chúng ta đang bị kẻ khác theo dõi cũng nên. Lỗ Thịnh Hiếu khẽ nhắc. Lỗ Nhất Khí mở chụp đèn thủy tinh vuông 4 mặt ra, thổi phù một cái, ánh đèn phục tắt, trên bất đèn một tia khói trắng phất phơ, xung quanh thoát đã tối sầm. Con ngươi của Lỗ Nhất Khí đang biến dạng, đang gấp rút co lại, không phải chỉ để thích ứng với màn đêm, mà còn vì căng thẳng và sợ hãi. Vì trong khoảnh khắc bóng tối ập tới, cậu nhìn thấy một cặp mắt xuất hiện trên chiếc chụp đèn thủy tinh. Thoạt tiên cậu ngỡ rằng đó là cặp mắt của mình phản chiếu trên đó, song cậu lập tức nhận ra mình đã sai. Cậu không thể có một cặp mắt như thế, nó giống như cặp mắt của người chết, con người không hề chuyển động, mí mắt cũng không hề chớp, song lại tràn đầy sát khí và oán hận, xen lẫn chút vẻ quái đản, giống như hai đốm lửa ma chơi lập lòe. Cậu vừa khiếp sợ vừa nghi hoặc, không rõ rốt cuộc là bóng đêm thình lình nhập tới, hay là cậu đã rơi vào địa ngục. Tì tại sao lại có một cặp mắt như quá quỷ nhìn cậu chằm chằm như thế? Hơn nữa, ánh nhìn ác quỷ này hình như cậu đã gặp đâu đó trước cổng chính, song lần này đã ở gần hơn. Chủ nhân của cặp mắt này có lẽ đang ở rất gần, bởi vì dường như cậu còn nhìn rõ những tia máu đỏ vàng trong con mắt, tự như hắn đang đứng đối diện với cậu. Song thực tế lại cho thấy, bên cậu không có người nào khác, nhưng cũng không có gì có thể cho cậu biết, cặp mắt đó liệu có phải là của con người hay không. Thế nhưng, động tác của Lỗ Nhất Khí không hề hoảng loạn, thần thái vẫn hết sức thông thả. Đây chính là chỗ hơn người của cậu, là định lực được hình thành từ chính tính cách không thuộc ngũ hành. Cậu cũng đáp lại ánh mắt đó bằng ánh nhìn bình tĩnh điềm đạm, không chút kích động, tự như khơi một làn nước trong trẻo bao bọc lấy ngọn lửa ma chơi. Trong lúc nhìn, bàn tay cậu khẽ xoay chuyển chụp đèn thủy tinh, cậu hy vọng rằng trong lúc xoay chuyển, cặp mắt in trên đó sẽ có một vài biến hóa, để cậu tìm ra chút ít manh mối. Bề mặt thủy tinh của chụp đèn không hoàn toàn bằng phẳng, nên khi xoay chuyển, cặp mắt cũng méo sệt theo từng gờ lồi lõm. Chiếc chụp đèn có 4 mặt, mỗi khi xoay qua một mặt, cặp mắt lại càng biến dạng nhiều hơn, càng méo mó đến quái đản. Tuy nhiên, cặp mắt đã không xuất hiện trên mặt thứ 3 của chụp đèn. Vừa xoay qua cạnh giữa mặt thứ 2 và mặt thứ 3, nó đột ngột biến mất. Lỗ Nhất Khí vội và xoay ngược trở lại một mặt, không thấy cậu lại xoay trở lại một mặt nữa, vẫn không thấy.